Chúng ta biết rằng cái chợ mà lớn nhất thế giới là chợ Facebook. Chợ lớn nhất Việt Nam cũng là chợ Facebook. Và cái chợ đó khách nào đi vào chợ cũng là show ra tên của mình là tên gì, vợ chồng ra làm sao, con cái bao nhiêu tuổi, tôi làm nghề gì, tôi giàu hay là tôi như thế nào, hoặc tính cách của tôi ra sao. Ô, cái chợ gì mà nó tuyệt vời như vậy và lại hoàn toàn miễn phí. Và để mà mở được một gian hàng ở một trung tâm thương mại thì chúng ta phải tốn rất là nhiều chục ngàn đô hoặc là rất là nhiều tiền. Nhưng mà chúng ta mở cái gian hàng ở trên cái chợ này thì hoàn toàn miễn phí. Tại sao lại không nào, đúng không? Giúp thế giới thịnh vượng và hạnh phúc bằng cách đầu tư với sự hòa hợp và nhân văn. Kinh doanh là thể hiện tình yêu thương và lòng biết ơn. Ok, mọi người thấy slide rồi phải không? Hôm bữa giờ chúng ta đã học lý thuyết. Lý thuyết thì nó vô cùng nha cả nhà, nhiều lắm, cực kỳ nhiều. Chúng ta có học 5 năm, 10 năm cũng không học hết lý thuyết. Được không nào? Chúng ta có bơi cho rất là nhiều, nó cũng giống như là một cái đại dương vậy đó. Hoặc là chúng ta tìm kiếm trên mạng internet thì nó quá nhiều. Và hôm bữa giờ chúng ta được một cách thông tin một cách rất là xúc tích những cái gì mà cốt lõi và cốt tủy nhất thì chúng ta đã được bày trên cái bàn để mà chúng ta thưởng thức. Và bây giờ là đến lúc mà chúng ta hành động. Chúng ta ở đây để cùng nhau hành động. Và trên cái con đường hành động của các bạn sẽ còn được hỗ trợ rất là nhiều. Đó là những cái buổi business coaching, kèm cặp kinh doanh, huấn luyện kinh doanh và trả lời cụ thể trong từng câu hỏi. Chúng ta có group, chúng ta sẽ có app, chúng ta sẽ có rất là nhiều cái phương tiện để mà chúng ta được hỗ trợ và giống như gần như là bắt tay chỉ việc để mà làm. Ai mà đón nhận được cái cơ hội này và action ngay lập tức thì sẽ có cái sự thành công một cách nhanh chóng. Ai chần chờ thì cứ đợi đó đã ha. Hy vọng mọi người ở đây sẽ có một cái độ action cao nhất. Nói lại, chúng ta ở đây để mà cùng nhau action và hành động. Cam Ly muốn sơ lược ra một cái bức tranh lớn hơn nữa về Cam Ly Group. Hiện nay là Hoa Kỳ đã dời chuyển rất là nhiều công ty từ nước láng giềng của chúng ta sang rất là nhiều nước khác, và Việt Nam là một trong những nước mà rất là trọng tâm, rất là đáng được chú ý. Ngoài ra Hoa Kỳ cũng đang xúc tiến một cái sự phát triển nền kinh tế toàn cầu, bao gồm các nước như là Úc, New Zealand, Ấn Độ, Hàn Quốc, Nhật Bản, Việt Nam. Có Việt Nam ở trong đó nha cả nhà. Và những cái việc xúc tiến này đã được thông báo khá là nhiều. Và Cam Ly Group tham gia trong quá trình tìm hiểu để mà apply, để mà tham gia vào liên minh gồm các đối tác đáng tin cậy của Hoa Kỳ, được coi là mạng lưới kinh tế thịnh vượng. Đây là một chương trình mà bao gồm những cá nhân, công ty, nhóm xã hội dân sự mà theo cùng một bộ tiêu chuẩn lợi ích cho con người trong thời đại mới. Và thời đại mới đó chúng ta gọi nó là thời đại hoàng kim. Mọi người có thể tìm thêm thông tin về cái điều này ha, về mạng lưới kinh tế thịnh vượng. Đó là gồm những ngành lĩnh vực gì? Rất là nhiều ngành. Tất cả mọi ngành nào
mà lợi ích cho con người thì đều được ưu tiên để mà đưa vào mạng lưới kinh tế thịnh vượng này, để mà nhận được những cái sự ưu tiên để mà thúc đẩy cái nền kinh tế toàn cầu lên một cái tầm cao mới. Và chúng ta đang ở một cái vị trí, một cái vị thế rất là quan trọng, rất là quan trọng. Những ngành như là công nghệ thông tin, kỹ thuật số, bất động sản là chắc chắn rồi ha. Rồi năng lượng, rồi những cái cơ sở hạ tầng như là xây dựng vân vân, rồi nghiên cứu phát triển, thương mại, y tế, giáo dục vân vân, rất là nhiều ngành đều được đưa vào để mà xét, để mà được đưa vào cái mạng lưới kinh tế thịnh vượng này. Và đương nhiên có rất là nhiều cái sự yểm trợ của Hoa Kỳ cũng như là những nước hàng đầu trong mạng lưới. Cái điều này nó khá là lớn lao, và có thể nói sơ lược như vậy. Những cái ngành thí dụ như năng lượng thì mọi người có thấy rằng có ai mà ngờ được rằng hiện nay dầu khai thác lên lại được bán với một cái số tiền âm, mà có lúc nghe nói lên tới hạ xuống tới là 30 mấy đô, âm 30 mấy đô, có nghĩa là mỗi người nào mà muốn mua dầu đi tới lấy một thùng dầu thì được tặng 37 đô ha. Cái điều đó không ai ngờ cả. Và đã rất là nhiều những tập đoàn tưởng chừng như là những cái cốt lõi, nhưng thật ra không phải. Tưởng chừng như rất là quan trọng nhưng thực ra không phải. Và cái bộ tiêu chuẩn để mà xét trong cái thời đại mới này là gì? Nó rất là được chú trọng để mà xét là lợi ích cho con người. Thì tại sao dầu lại không còn lợi ích cho con người? Theo tính toán thì cái độ khai thác của dầu hỏa hiện nay mà vẫn tiếp tục khai thác như vậy thì đến khoảng 2060, 2070 thì gần như là cạn kiệt. Và cái chi phí khai thác nó cũng rất là mắc mỏ so với rất là nhiều nguồn năng lượng khác mà con người trả những cái chi phí rất là thấp mà có thể sử dụng được rất là thoải mái, thậm chí là miễn phí nữa. Như là năng lượng gió, năng lượng khí, năng lượng điện, năng lượng từ mặt trời, và còn nhiều loại năng lượng mà rất là miễn phí mà chúng ta chưa có nghiên cứu ra được. Thí dụ như Cam Ly thiền thì Cam Ly biết rằng là trong con người có nhiều dạng năng lượng trong cơ thể mình, trong bản thân mình có năng lượng thể huyết là tương ứng với chất lỏng ở bên ngoài là máu huyết, rồi năng lượng khí là những người mà luyện khí công đó thì họ cũng tạo được những cái dòng năng lượng thì nó là gió, là khí ở bên ngoài. Rồi năng lượng điện trong con người, những người mà luyện nhân điện họ cũng luyện được để mà họ chữa bệnh và rất là lợi ích. Thì chúng ta cũng đang xài được điện, và điện cũng chúng ta cũng mới xài gần đây thôi, những thế kỷ gần đây thôi, đúng không cả nhà? Rồi có loại năng lượng rất là đặc biệt nữa, đó là năng lượng thể sáng của con người. Đó là gì? Đó là con người có một vầng hào quang. Đó là cái chúng ta hay nói là có những người mà nói chuyện xuất thần, hoặc là có những cái khí chất rất là sáng, có những cái độ sáng rất là mạnh mẽ vân vân. Thì những người đó họ có được một cái năng lượng gọi là thể sáng hoặc là hào quang. Thì cái điều này khoa học vẫn chưa có nghiên cứu được. Tuy nhiên Cam Ly muốn nói sơ để cho mọi người biết rằng tất cả những dạng năng lượng đó thì có những dạng năng lượng mà rất là miễn phí, gần như là miễn phí, của thiên nhiên, của vũ trụ, của mặt trời, của trái đất.
Thì con người không cần phải khai thác quá kiệt quệ thiên nhiên nữa mới đúng. Hoặc là những cái ngành mà khai thác khoáng sản, quặng mỏ sắt vân vân, thì đến nay con người cũng đã có được rất là nhiều loại để mà từ từ loại nguyên vật liệu để mà từ từ thay thế những cái loại mà chống ô nhiễm môi trường, giúp cho trái đất được xanh tươi tốt đẹp hơn. Và bất động sản cũng như vậy. Bất động sản cũng có nhiều ngành, có những ngành làm tổn hại đến thiên nhiên môi trường, gây cháy rừng hoặc là đào bới, gây tổn thương trái đất. Và khi mà chúng ta nói đến bất động sản thì chắc chắn cũng có những ngành chưa tốt và có những ngành tốt hơn. Những ngành nào tốt hơn thì chúng ta sẽ có thời gian để chúng ta tìm hiểu, như nãy giờ chúng ta tìm hiểu đó ha. Phần lớn những cái mảng mà đầu tư về thương mại bất động sản như hồi nãy giờ chúng ta đã nghe đó thì cũng đều tốt cho con người. Tuy nhiên chúng ta lại còn thông minh hơn để chúng ta tìm kiếm được cái ngành nào, cái lĩnh vực nào hoặc là thị trường ngách nào. Có nghĩa là những cái thị trường rất là nhỏ để mà chúng ta đầu tư vào một cái khoảng thời gian nào đó để mà nó tốt hơn. Thì chúng ta sẽ được phân tích rất là kỹ lưỡng những cái việc này. Nói những điều này là để nói rằng Camley Group đang đi theo cái xu hướng của nền kinh tế hiện đại, thời đại mới, của thời đại hoàng kim. Đó là giúp những cái sản phẩm mà phải lợi ích cho con người. Thí dụ như xây những cái khu resort hoặc là những cái khu đất rộng lớn mà giúp cho phủ xanh cho những cái vùng đất đó, thì đó cũng đã là lợi ích cho con người rất là nhiều. Hiện nay ở tại Mỹ chẳng hạn, có rất là nhiều vùng đồi trọc hoang hóa, và nếu như con người mà có cách để mà trồng trọt, để mà phủ xanh những vùng đó, thì tạo ra được những cái giá trị bất động sản vô cùng lớn. Và nó không chỉ là ở Mỹ mà còn ở Canada, ở Úc vân vân, thì có rất là nhiều vùng đồi trọc như vậy. Thì cái đó là Camley nói hơi xa một chút xíu. Quay trở lại thì chúng ta hiện nay chúng ta đi vào những cái sản phẩm gì, những cái lĩnh vực gì mà là tốt nhất cho chúng ta bây giờ. Đó nên chúng ta đang được ở trong một vị trí, ở trong một cái lĩnh vực, ở trong một cái ngành và ở trong một đất nước rất là tuyệt vời để mà chúng ta bắt đầu kinh doanh. Và Việt Nam là một đất nước mà theo như Camley đọc được đó, thì sẽ trở thành một đất nước gọi là thánh địa. Vì Việt Nam sẽ là nơi mà sinh ra rất là nhiều nhân tài, những con người ưu tú giúp cho cả thế giới. Nên Việt Nam sẽ được gọi là thánh địa. Thì Camley đọc được những cái thông tin đó thì Camley rất là vui, rất là mừng. Và biết được lý do tại sao mà mình cần phải trở về quê hương để mà giúp cho quê hương mình. Và tại sao chúng ta lại bắt đầu từ Hoa Kỳ? Thì trở lại là chúng ta có cái đòn bẩy, đúng không cả nhà? Đòn bẩy, đòn bẩy thương hiệu, và chúng ta đang dùng được cái đòn bẩy đất nước luôn á. Thương hiệu của một đất nước luôn, rất là lớn, rất là mạnh, rất là hùng cường, rất là giàu có để mà giúp cho chúng ta. Và ngay từ đầu là chúng ta được sử dụng một cái đòn bẩy quá khủng như vậy luôn. Tại sao không xài nào, đúng không? Đang miễn phí cho chúng ta thì chúng ta bắt tay và chúng ta xài. Đi qua như vậy thì trong những cái bối cảnh đó thì chúng ta làm gì? Những cái việc này là nói qua để chúng ta biết tình hình như vậy. Nó là một cái bức tranh rất là lớn, và chúng ta bữa giờ chúng ta được xem rất là nhiều sản phẩm ha. Bây giờ là lúc hành động. Thì chúng ta chỉ cần kinh doanh online
Tất cả mọi thứ là online ngay từ bước đầu tiên, là rất là đơn giản. Ở trên Facebook, chúng ta biết rằng cái chợ mà lớn nhất thế giới là chợ Facebook. Chợ lớn nhất Việt Nam cũng là chợ Facebook. Và cái chợ đó khách nào đi vào chợ cũng là show ra tên của mình là tên gì, vợ chồng ra làm sao, con cái bao nhiêu tuổi, tôi làm nghề gì, tôi giàu hay là tôi như thế nào, hoặc tính cách của tôi ra sao. Cái chợ gì mà nó tuyệt vời như vậy và lại hoàn toàn miễn phí. Và để mà mở được một gian hàng ở một trung tâm thương mại thì chúng ta phải tốn rất là nhiều chục ngàn đô hoặc là rất là nhiều tiền. Nhưng mà chúng ta mở cái gian hàng ở trên cái chợ này thì hoàn toàn miễn phí. Tại sao lại không nào, đúng không? Như vậy, bước 1 chúng ta mở gian hàng, mở văn phòng trên Facebook bằng trang cá nhân hoặc là page. Và Cam Ly tin rằng các bạn mà đã làm những cái bài thu hoạch rất là tốt bữa giờ, có nghĩa là các bạn chỉ cần là 4 bài 5 bài thì bạn đã thỏa rồi, và hôm nay bạn có tham gia làm bài test nữa thì là gần như là bạn chắc chắn nhận được certificate của Cam Ly Group. Và như mọi người thấy, chúng ta đang làm tất cả mọi thứ miễn phí cho bạn, với chỉ mong muốn rằng là tìm kiếm ở trong nhóm cộng đồng những nhân tài mà có thể đi theo cùng với Cam Ly Group. Và chúng ta sẽ tìm được rất là nhiều nhân tài thật sự. Có rất nhiều cơ hội để chào đón các bạn phía trước. Đó là khi mà chúng ta action được rồi thì có rất là nhiều cái cơ hội được tham gia vào công ty một cách chặt chẽ hơn, được rất là nhiều cái vị trí. Ví dụ như là công ty đang tuyển dụng những cái bộ phận technology, công nghệ thông tin, rồi tuyển dụng về thiết kế, làm video và rất nhiều như vậy nữa, thì các bạn đều có thể ứng tuyển. Và nhắc lại, tất cả mọi vị trí ứng tuyển của công ty đều phải có bằng GIA, phải có bằng GIA thì mới được ứng tuyển. Ngoài ra thì chúng ta sẽ còn được dẫn dắt để mà phát triển lên nhiều cái level GIA 2 sao, 3 sao, 4 sao, 5 sao, thì chúng ta sẽ còn nhiều cái cơ hội để mà được hướng dẫn đàm phán với các dự án nước ngoài, và chúng ta có rất là nhiều điều như vậy ha. Thì quay trở lại rằng chúng ta cần làm gì thì rất là đơn giản. Một bước đi đầu tiên là mở gian hàng văn phòng trên Facebook và trang cá nhân hoặc page. Cam Ly muốn nghe từ tất cả các bạn thì có cái việc gì là khó khăn hoặc là trở ngại hoặc là chưa có được nếu như chúng ta mở ngay cái trang này không ha? Các bạn có thể comment cho Cam Ly xem được không? Chị không thấy comment ở đây nè. Rồi bước thứ hai, trong thời gian để Cam Ly mở để xem comment. Okay. Bước thứ hai thì chúng ta có thể bắt đầu trưng bày sản phẩm được rồi. Rất là tuyệt vời đúng không cả nhà? Chúng ta được cung cấp sản phẩm miễn phí. Thay vì tất cả những cái loại sản phẩm nào khác thì chúng ta phải bỏ vốn nè, chúng ta phải bỏ chi phí nè, chúng ta phải đặt cọc nè, chúng ta phải tốn kém rất là nhiều. Nhưng với Cam Ly Group thì chủ yếu là chúng ta chọn lựa nhân tài, chọn lựa con người, tập trung vào con người, nên chúng ta cần nhìn thấy các GA action, phải action ngay lập tức. Đó là trưng bày sản phẩm, giới thiệu chương trình từ 10 đến 20 post trở lên, và GIA được dùng các bài có sẵn của Imica và US Home. Nếu đó thì các bạn có biết rằng nguồn tài nguyên của Imica và US Home là đã được xây dựng 12 năm nay rồi. Nó là một nguồn tài nguyên cực kỳ lớn.
cả trên website lẫn trên Facebook lẫn tất cả các page thì GAA được phép sử dụng tất cả mọi cái nguồn tài nguyên đó để mà tạo những cái trang của mình. Và ai tạo những cái trang YouTube nữa đó thì lại càng nổi bật hơn nữa. Và các bạn có được cái nguyên liệu này một cách miễn phí ha. Thứ ba là chúng ta bắt đầu thu hút khách đến, tương tác với bạn bè, với cộng đồng và bắt đầu làm marketing. Thì các bạn có biết rằng là group GAA của chúng ta trên Facebook đó là gần như là chúng ta chưa có bỏ tiền quảng cáo nhiều, mới một chút xíu thôi, khoảng chừng vài ba triệu thôi, thì nó là một con số rất là nhỏ, rất là khiêm tốn. Thì chúng ta cũng đã có một group gần 3.000 người rồi đó, mà rất là nhanh luôn đó cả nhà. Mới có 1 tháng thôi chưa được 1 tháng nữa là đã có 3.000 người rồi. Thì các bạn cũng có thể sử dụng những cái đòn bẩy đó. Các bạn được sử dụng nào là những cái thương hiệu, những sản phẩm, những thông tin, những video, những content để bạn tạo cái trang của bạn một cách giàu nguyên liệu nhất. Thì từ đó đó thì khách sẽ đến để mà đọc. Trong cái ngày thứ hai mà Cam Ly nói chuyện với mọi người là mọi người tạo cái trang thương hiệu cá nhân của mình, đúng không nào? Thì lúc đó chúng ta có thể là lúng túng và chưa biết là mình nên khởi tạo cái trang cá nhân rồi mình bỏ những cái gì lên trên đó, đúng không? Để mà có được những cái nội dung content, video và các cái bài thì phải tốn rất nhiều thời gian và rất nhiều chi phí, nhưng nay thì các bạn đã được đăng lên, và đương nhiên là chúng ta chắc chắn rằng là chúng ta đã hoàn thành bài thu hoạch cũng như là hoàn thành cái bài test ngày hôm nay. Thì chúng ta sẽ nhận được cái danh sách là biết rằng là mình đạt và mình có certificate. Và với certificate thì chúng ta sẽ còn rất là nhiều điều thú vị phía trước để mà đồng hành cùng nhau, để mà chúng ta phải vững bước trên toàn cầu. Thì như vậy chúng ta phải bắt đầu từ cái bước đầu tiên, và chúng ta lại được hỗ trợ rất là nhiều như vậy nha cả nhà. Khi mà thu hút khách đến đó, thì có rất là nhiều cách mà nhóm marketing cũng sẽ hỗ trợ chúng ta thêm nữa. Gần như là mọi người đang được bắt tay chỉ việc, và chúng ta chỉ có làm thôi. Đừng có suy nghĩ quá nhiều. Suy nghĩ nhiều khi mà có nhiều thông tin thì nó chỉ làm cản trở chúng ta thôi. Và những cái suy nghĩ của chúng ta làm cho chúng ta bị chần chờ lại và ngâm cứu và chiêm nghiệm và thêm phần suy nghĩ, thì chúng ta sẽ chậm thêm rất là nhiều so với những người khác, so với những cái công nghệ khác, và so với cái độ phát triển của thế giới hiện tại. Chúng ta thấy rằng cái độ phát triển của thế giới hiện tại là đang chiều thẳng đứng, là đang đi theo hệ số lũy thừa, vì tất cả mọi nguyên vật liệu là thế giới đã có sẵn rồi. Chúng ta cần phải sử dụng đòn bẩy, chứ không phải bây giờ là ngồi nấu nguyên liệu, và bây giờ không phải là ngồi sáng tạo nguyên liệu nữa nha cả nhà, mà là nguyên liệu đã có sẵn và bạn chỉ cần lấy và xài thôi. Sướng quá ha, quá sướng luôn. Và chúng ta cũng sẽ được chỉ về việc marketing như thế nào, cũng khá là đơn giản, vì Facebook người ta cũng hướng dẫn cho mình rất là cặn kẽ, rất là kỹ càng rồi. Chỉ cần mình vận động tư duy chút xíu để mà đọc và hiểu là ok. Và bắt đầu bán hàng. Bán hàng, tư vấn thì có người hỏi là em chưa biết tư vấn, làm sao mà tư vấn? Rồi có người tư vấn cho bạn luôn, coi như là bạn có nhân viên miễn phí luôn. Tag tên mentor vô, bạn ơi tư vấn dùng. Có những người nào đó hỏi thông tin gì đó mà bạn cảm thấy rằng là bạn chưa có đủ khả năng, thì chưa biết thì nói chưa biết, không biết thì nói để nhờ người khác. Thì mentor sẽ nhào vào trang của bạn và hỗ trợ ngay, và cũng rất là nhẹ nhàng để mà hỗ trợ tư vấn. Hoặc là
thực sự thì chúng ta cũng chưa có bán hàng vào lúc này đâu các bạn. Lúc này là lúc để cho các bạn bắt đầu xâm nhập vào thị trường và hiểu thị trường, cảm thị trường và nắm bắt thị trường. Cái việc bán hàng nó sẽ còn ở phía trước. Và bây giờ chúng ta có một số người bạn vào hỏi thế này hỏi thế kia thì chúng ta cũng đáp ứng cho tốt. Thì không lẽ bạn đi thuê nhân viên, thì bạn cũng có sẵn đội ngũ của Imica luôn, làm không công cho bạn, để mà xây cái trang cho bạn, để mà tư vấn khách hàng cho bạn, và nếu khách đang sẵn sàng thì chốt deal giúp cho bạn, và bạn nhận hoa hồng. Wow. Và sau đó chăm sóc khách cho bạn. Wow. Và sau đó rất là nhiều thứ nữa ha. Đó gọi là phối hợp đòn bẩy phối hợp đòn bẩy là như vậy, đòn bẩy con người, đòn bẩy thương hiệu và rất nhiều loại đòn bẩy. Bạn phải luôn tư duy như vậy nha, và luôn biết cách cho đi một cách rộng lượng. Vì thông tin, bài viết, video, tất cả mọi thứ là bạn được nhận miễn phí mà, đúng không? Thì bạn sẽ cho đi một cách rộng lượng. Và xu hướng bây giờ chúng ta nhìn thấy nè, YouTube người ta phải quay video và người ta phải tư duy rất là nhiều nội dung thì người ta mới có được một cái clip. Như Cam Ly làm clip là 1-2 ngày hoặc là cả tuần mới ra được một cái clip, và tốn rất là nhiều công. Nội cái make up này thôi cũng tốn nhiều lắm đó nha. Đó, nên là nhưng mà bạn là được sử dụng miễn phí luôn. Thì cái đó là những cái trang YouTube là chúng ta cũng đang theo cái cách là nền kinh tế chia sẻ, là chúng ta chia sẻ thông tin, chia sẻ kiến thức, rồi sau đó thì chúng ta mới nhận lại được những cái sự quan tâm, subscribe cho tới là view vân vân. Thì có người cũng làm kênh YouTube để mà nhận tiền từ YouTube thôi. Tuy nhiên chúng ta lại có thêm được cái sản phẩm rất là khủng và bất động sản Hoa Kỳ nữa. Thì hiện nay trên YouTube rất là ít trang về bất động sản Hoa Kỳ. Bạn lên ngay bây giờ thì bạn sẽ chiếm được cái lợi thế rất là lớn, và bạn có thể là dùng những cái video dài này hàng nhiều tiếng để mà bạn cắt ra cho vừa ý của bạn, và bạn chạy những cái nội dung mà bạn thích, bạn chạy các cái thông tin mà bạn thích, miễn làm sao phù hợp với cái đối tượng khách hàng mà bạn đang hướng đến, phù hợp với những người nghe, và bạn cảm nhận người nghe rằng là họ đang thích những điều đó, thì bạn tiếp tục làm để bạn tiếp tục gieo. Đó, lúc này là chúng ta cùng nhau để gieo, và Cam Ly Group là đang gieo rất là nhiều, và bạn cứ vậy mà bạn đón nhận và bạn tiếp tục gieo cho một cái sự nghiệp rất là lớn của bạn. Đó là chúng ta bán hàng tư vấn thì có mentor sẽ hỗ trợ bạn, thì bạn sẽ nhìn thấy được cái cách mà được trả lời câu hỏi rồi tư vấn online như thế nào. Và phần lớn khách hàng mà trọng tâm của chúng ta đó, họ sẽ không có show trên mặt rất là nhiều đâu nha. Họ chỉ theo dõi một cách âm thầm. Họ là những người observe, là những người quan sát. Trên cái trang của họ đó gần như cũng không có thông tin gì hết, chỉ có một cái hình thôi. Thì phần lớn những khách hàng nhà giàu thì họ là như vậy, và họ đọc, và nếu như họ gặp được những thông tin bổ ích cho họ thì họ sẽ vào đó để mà họ xem và họ đọc rất là nhiều. Chúng ta cũng được nhận rất là nhiều những cái trang bất động sản Hoa Kỳ là Realtor, Redfin, Zillow, Lofnet vân vân. Chúng ta lôi những cái hình ảnh đó về và dịch ra rất là nhanh luôn bằng công cụ Google cũng miễn phí luôn. Thì chúng ta có thể đăng lên cái trang Facebook của mình hoặc là trang YouTube. Và chúng ta đương nhiên chúng ta trong cái khi làm chúng ta cũng cần phải tránh những cái copywriter. Thì những cái nội dung mà Imica và US Home đã đăng thì gần như là bạn không có bị cái điều đó rồi, bị kiểm duyệt như vậy rồi, thì cái đó là cái điều rất là tuyệt cho bạn. Còn những cái khác thì sẽ tùy bạn, cũng sẽ được thông báo trên các trang đó và bạn sẽ điều chỉnh theo đó. Đây là cái lúc mà bạn bắt đầu hành động và bạn sẽ điều chỉnh theo để mà cảm nhận cái thị trường.
Và close deals. Cam Ly nghĩ rằng một bạn bắt đầu khoảng chừng 2 tháng 3 tháng thì bắt đầu nghĩ đến chuyện close deal được rồi. Là khi gặp khách hàng tiềm năng thì chúng ta sẽ làm như thế nào. Chúng ta có thể tư vấn online, là gọi điện thoại hỏi chị ơi, chị số điện thoại bao nhiêu để em tư vấn cho tốt, chị muốn mua nhà Mỹ thì đây em có những thông tin này, vân vân, gửi vào trong Messenger cho họ. Rồi cũng tạo một cái group ở trong Messenger trên Facebook, ưu tiên trên Facebook nha các bạn. Thí dụ như là chị Hoa, chị hỏi em ơi cái nhà đó đẹp quá, giá bao nhiêu vậy, thì nói em sẽ inbox cho chị. Thì tạo một cái group Messenger là bao gồm bạn và mentor và khách hàng. Đây là bạn Thùy Linh, bạn Hoàng Linh sẽ hỗ trợ anh chị thêm trong cái việc tư vấn, vân vân. Thì chúng ta đương nhiên đây là những công việc rất là lớn mà, chứ đâu phải là bán một mớ rau đâu, đúng không? Nên chúng ta cần phải theo follow up rất là nhiều khách như vậy thì chúng ta sẽ có một số điều. Đây là nói về những bạn mà chưa có mối quan hệ nào hết. Còn các bạn và các anh chị mà có những cái mối quan hệ có sẵn rồi thì chắc chắn sẽ rất là nhanh chóng, khoảng chừng vài tuần thôi, một tháng thôi thì đã có khách rồi. Thì như vậy cũng theo cách như vậy, cũng là phải post rất là nhiều bài lên thì những vị khách đó mới đọc, mới biết rằng mình đang làm cái công việc này, và lúc đó mới vào xem và lúc đó mới hỏi mình. Chứ mình đừng có đi gọi điện thoại cho người ta, làm phiền người ta. Vì cái cách marketing bây giờ là marketing inbound, có nghĩa là để cho khách tự động kiếm đến mình. Chứ mình mà đi chạy ra kiếm khách thì là sẽ không được. Họ đâu có biết mình là ai, hoặc là họ thấy mình là đang làm bất động sản Việt Nam thôi, tự nhiên giờ nói bất động sản Hoa Kỳ thì họ đâu có thể nào tin được đâu, đúng không? Mặc dù là người thân của mình đi nữa đó, cũng không thể nào tin được. Vì Cam Ly kinh nghiệm là Cam Ly làm phải là 5 năm thì toàn là với khách lạ, tất cả là khách lạ hết, bằng những cái hình thức marketing hết. Rồi sau đó trong thời gian gần đây thì mới có những vị khách là người thân, người quen của mình. Nên là đừng có vội đi gọi cho người thân và người quen kiểu kẻo mà bị tụt hứng nha các bạn. Vì rất là dễ bị tụt hứng trong những trường hợp đó. Mình đang nuôi hy vọng rằng thấy người kia giàu quá, thấy cô chú cậu gì của mình cũng đầu tư e-sale vậy cũng rất là tốt, thôi mình gọi mình nói là chú ơi, chú đầu tư bất động sản Hoa Kỳ với cháu đi. Rồi chú gạt cái phát một cái là không, một cái thế là mình lại tụt mút. No, mình không làm như vậy, mà mình cứ đưa ra thông tin đến một khi nào đó thông tin đủ nhiều thì tự động cô chú của mình gọi cho mình. Mình đủ chuyên nghiệp, đủ uy tín thì cô chú mình gọi cho mình, cháu ơi giúp cô chú mua nhà ở Mỹ, đó mới là đúng cách, đúng không cả nhà? Rồi mà như các anh chị có những cái mối quan hệ lớn thì mình cũng làm theo cách như vậy, cũng là đăng thông tin lên trang của mình, và chúng ta được đăng rất là nhiều những cái thông tin có sẵn đó, và từ từ mình thu hút khách vào, bạn bè vào, và những người quen đó của mình chắc chắn cũng sẽ vào để mà xem, và họ cũng không hỏi đâu. Những người khách thực sự đó họ chẳng like, chẳng hỏi, chẳng gì hết, nhưng mà họ quan sát âm thầm, và chúng ta đang làm là để thu hút những vị đó. Nhưng mà không phải là cứ đi chạy theo những vị đó, mà là thu hút những người xung quanh của chúng ta vào trong cái trang của chúng ta. Rồi trang cá nhân thì share những trang page, rồi share qua share lại, và chúng ta dùng cái đòn bẩy thông tin này. Chúng ta ở đây chúng ta có 300 GAA cùng với rất là nhiều thông tin ở trang Indica và US Home, thì chúng ta có thể sử dụng tất cả những cái đó để share qua share lại, thì chúng ta đã có một cái nguồn thông tin rất là giàu, rất là dồi dào rồi. Được không cả nhà ha? Cách là như vậy nha. Có ai hỏi gì vào các bước kinh doanh online này không nhé? Để Cam Ly xem.
Ok, như vậy công việc của bạn thực ra là một công việc kinh doanh, marketing. Công việc của bạn bây giờ là làm marketing. Tuy nhiên bạn đừng có nghĩ rằng làm marketing gì mà nó phức tạp vấn đề quá. No, không có cái gì phức tạp hết, rất là simple, rất là đơn giản. Vào đó là chúng ta chỉ làm như là những người thông thường thôi là đã có thể bán được online rồi. Nên chúng ta đừng có nghĩ rằng là tôi phải trở thành một marketer hoặc là cái gì đó, tôi phải đi học cái khóa đào tạo marketing vài 3 tháng thì tôi mới bắt đầu. Nếu mà bạn nghĩ như vậy thì bạn chậm chân ngay lập tức, không có ai đợi bạn được cả. Và sau tuần này chúng ta sẽ có những cái buổi business coaching, thì bạn phải có những cái kết quả. Kết quả là gì? Có những cái trang, những cái page và có một số cái problem gì đó xảy ra thì chúng ta mới có thể hỗ trợ nhau được trong đúng cái situation, đúng cái tình thế, tình huống. Chứ chúng ta đừng có tưởng tượng ra nhiều cái tình huống của ai đó để mà hỏi ra cho mình, vì có khi chúng ta cũng không cần gặp đâu. Nên chúng ta make it simple. Các bạn có biết cái công thức KISS không? KISS không? KISS. KISS, KISS. Nó là keep it simple, stupid. Nhưng mà mình sửa lại cho nó chuyên nghiệp hơn là keep it simple, specialist. Càng chuyên gia thì càng simple, càng đơn giản nha cả nhà. Nên cứ thế là action luôn. Rồi, không có câu hỏi nào đúng không? YouTube nè, Tiên Phong tạo tiền đề ý tưởng. Good. Và group ở trên Facebook thì cũng gần như là GAA là group đầu tiên. Các bạn có thể tạo những group là bất động sản Hoa Kỳ. Wow, bạn tạo ra những cái group như vậy đó thì các bạn sẽ bắt đầu thu hút những người quan tâm vào trong đó. Và những cái group đó cũng giúp bán hàng được rất là nhiều. Rồi tạo những cái page vân vân, tạo YouTube. Khách hàng mục tiêu của GAA là ai? Thì các bạn có thể chụp cái này lại để từ từ ngâm cứu sau. Tuy nhiên chúng ta cũng không phải là chăm đi tìm khách hàng vào lúc này, mà chúng ta cần tạo được một cái năng lượng cộng đồng cho cái trang của mình, cho nó phong phú thông tin và nhiều like, nhiều tim, nhiều comment sôi động vào trong đó. Thì những vị khách này họ sẽ được hút vào một cách tự nhiên và họ sẽ chú ý và họ sẽ quan tâm. Ngày nào chúng ta cũng đăng vài ba căn nhà rất là tuyệt vời ở Mỹ, bạn cứ đăng đi. Và mình không ngại rằng là nhà đó có bán hay là chưa bán, hoặc là bán bao nhiêu, hoặc là như thế nào. Cái này là bạn đăng một cách chân thành luôn. Có căn nhà đẹp lắm ở bãi biển Cali hay là ở Texas, giá rẻ, hạt dẻ, vân vân. Thì ngày nào cũng có những cái post, những cái bài, những cái hình ảnh rất là đẹp, rất là sắc sảo như vậy, thì chắc chắn những người họ quan tâm thì họ sẽ follow với bạn, họ sẽ vào với bạn. Và bạn đừng có ngại cái chuyện mà trùng khách hàng nha, vì khách hàng quá nhiều, rất là nhiều. Như kỳ trước Cam Ly đã nói, có 7 triệu người Việt Nam tham gia mạng xã hội, đúng không cả nhà? Thì bạn mỗi người bạn chỉ cần là 10.000 khách hoặc là 20.000 khách vào trong trang của bạn là bạn đã đủ bán rồi. Không cần phải nhiều như vậy đâu. Nên bạn sẽ có nhiều cách để bạn hút, và bạn trả một ít tiền marketing cho Facebook thì bạn sẽ quét được đối tượng khách hàng. Thì đối tượng khách hàng là ở trên cái bảng này để chúng ta dùng cái công cụ marketing để chúng ta quét về đó. Độ tuổi như thế nào, thói quen ra sao, có mặt ở trong những cái group gì, vân vân. Các bạn có thể tạo những cái cộng đồng. Và một cái điều hay nữa là chúng ta đang sử dụng công thức leverage là đòn bẩy nha. Như vậy thì
các bạn ở đây là GIA thì cũng sẽ cho đi một cách rộng lượng, đúng không cả nhà? Là cũng là like, thả tim, comment những cái điều tích cực cho bạn của mình, cho những GIA trong group của mình hoặc là ngoài group, đúng không cả nhà? Đó là cái cách đúng, và nhờ vậy mà những người khác sẽ đến để mà like cái page cho bạn. Nếu như bạn làm một mình bạn không có ủng hộ cho ai hết thì không ai ủng hộ bạn hết, thì như vậy đó là công thức để thất bại. Công thức thành công là chúng ta cho đi rộng lượng và dùng những cái đòn bẩy để mà nâng chúng ta lên, đúng không? Thì cách đơn giản thôi, những ai ra page thì tất cả mọi người đều vào để mà thả tim, like và review nha cả nhà. Đó, ai mà ra page sớm thì sẽ được review rất là nhiều nha, review 5 sao nha cả nhà, vì chúng ta là những GIA toàn cầu, chúng ta đại diện cho Việt Nam, đại diện cho Camly Group để mà bước ra toàn cầu, và những người là GIA là đều đạt chuẩn 5 sao. Chúng ta tiếc gì những cái thả tim, những cái review phóng khoáng cho bạn bè của mình, để mà sau đó mình sẽ đón nhận những cái kết quả rất là tốt, đúng không? Thì những bạn nào mở được page sớm thì sẽ nhận được rất là nhiều review của mọi người, vào review đánh giá 5 sao và thả tim. Đồng ý không cả nhà? Chúng ta sẽ cùng giúp nhau như vậy ha. Good. Rất là tốt. Yes, đồng ý. Yes. Camly cần mọi người cùng yes cho những cái nội dung mà Camly mới nói nha, hoặc là có câu hỏi nào, có câu hỏi nào trong cái việc này thì chúng ta có thể hỏi nha. Yes, very good. Chúng ta đang làm một công việc mà sẽ giúp cho Việt Nam được đánh dấu trên bản đồ nha các bạn. Cái này không phải là một việc đơn giản, không phải là một việc kinh doanh đơn giản mà chúng ta nghĩ rằng là nó không có quan trọng, không liên quan đến mình. Vì Camly biết chắc rằng mỗi một người Việt Nam đều có một cái sự tự hào, đều có một cái sự trăn trở, đều có một cái sự mong muốn khát khao rằng là Việt Nam có được một cái sự nổi bật gì đó, và nay là đã đến lúc để có cơ hội để mà bạn làm được điều đó. Ai mà yêu mến và tự hào là người Việt Nam thì phải hành động ngay lập tức, và đây là cơ hội duy nhất cho bạn để mà làm được điều này, được không bạn? Nên chúng ta từng một cái thái độ cẩn trọng và từng bước một, chúng ta đều đi chung một cái văn hóa và một cái giá trị cốt lõi mà mấy hôm nay chúng ta đã được nghe. Một điều nữa Camly muốn share với mọi người là Camly Platform là đã có 5 đến 7 công ty bất động sản hàng đầu của Mỹ là trực chờ để mà bỏ tiền vào. Có nghĩa là Camly Platform sẽ lên sàn chứng khoán New York trong vòng 3 năm đến 5 năm. Điều đó là một cái kế hoạch và nó là một cái sự chắc chắn, một cái dự kiến chắc chắn. Và các cái vòng gọi vốn cũng đã được sắp xếp rất là cẩn trọng, rất là cẩn thận. Vòng đầu tiên, vòng 1 là round A, B, C, D đều có hết. Và đương nhiên những cái vòng đầu tiên là phải là những vị tỷ phú có tên tuổi, có thương hiệu, có uy tín, có cùng cái giá trị văn hóa sẽ đi cùng với Camly Platform. Và từ đó chúng ta sẽ mở rộng ra nhiều vòng. Và các bạn ở đây, các bạn GIA ở đây đang có lợi thế còn nhiều hơn các vị tỷ phú đó nữa. Các bạn có hiểu điều đó không? Các bạn đang có vị thế còn nhiều hơn các vị tỷ phú, vì các vị tỷ phú họ sẵn sàng bỏ xuống 10 triệu đô. Nhưng mà Camly không nhận. Vì Camly biết rằng là mình phải xây lên thì nó mới có giá trị nhiều hơn như vậy, rất là nhiều. 10 triệu đô chưa có là gì cả. Và mình phải làm để mà có một cái giá trị cho nước Việt Nam. Và những cái thương hiệu này nó là phát triển từ Việt Nam.
Và Việt Nam là lần đầu tiên có một cái thương hiệu, một cái sản phẩm, một cái công cụ, một cái nền tảng mà có một cái sức mạnh để mà đi ra toàn cầu. Và đây là đến lúc rồi. Nên chúng ta ý thức được cái điều này. Bạn nào đang nghe những điều này, bạn nào đang ở trong cái vị thế để mà có được những cái cơ hội này, hãy trân trọng nó, vì không phải vô lý mà bạn là người Việt Nam. Rất là vui vì mọi người đã nghe được những điều này từ Cam Ly. Yes, rất là tuyệt, rất là tuyệt. Cam Ly qua ha. Chúng ta tiếp cận những khách nào, chúng ta cũng chưa có nên mở rộng vị trí khách hàng quá lớn, mà chúng ta nên tiếp cận khách hàng ở những cái khu vực lân cận thành phố của mình. Như là ở Hà Nội thì mình quét các khu vực ở Hà Nội và các thành phố lân cận ở miền Trung vân vân. Còn các GA ở nước ngoài thì sẽ tùy thuộc vào mình am hiểu ở khu vực nào hơn và mình có lợi thế ở khu vực nào hơn để mà mình tiếp cận các khách hàng ở khu vực đó. Hiện nay Cam Ly Group đã có rất là nhiều đối tác từ các nước Nhật, Hàn Quốc, Dubai, Singapore vân vân, thường xuyên liên hệ để mà đàm phán những cái hợp đồng, và họ được nhận những cái sản phẩm rất là tuyệt vời từ Cam Ly Platform để mà họ có thể triển khai trong thời gian rất là sớm. Tháng 6 này chúng ta sẽ có cái app, và nó cũng không ảnh hưởng gì tới cái việc chúng ta đang làm hiện tại cho đối với app cả, vì chúng ta cũng sẽ là đón nhận khách từ từ thôi, chúng ta cũng chưa có ham sale và chốt deal vào bây giờ đâu, thật sự là như vậy. Chúng ta đang nuôi rất là nhiều cái chi phí để mà gieo đi cho cộng đồng, gieo cho đội ngũ và đối tác cũng gieo đi rất là nhiều, đó gọi là seeding, để mà vài tháng sau thì chúng ta mới nên thu hoạch, chứ không có cần thiết phải thu hoạch ngay lập tức. Nên mọi người hiểu là cái quy trình, tiến trình nó là như vậy. Chưa cần phải nôn nóng đi gọi khách hàng và đi tìm kiếm khách hàng gì cả, mà cứ làm theo đúng như những gì mà Cam Ly Group hướng dẫn cho các bạn. Ok, đó là nội dung mà Cam Ly muốn truyền tải đến cho mọi người. Chúc cho tất cả các GIA chúng ta giúp cho thật là nhiều khách hàng và được khách hàng yêu mến, và đạt được một cái sự thành công, rất là thành công rực rỡ cùng với Cam Ly Group. Cái sự thành công như thế nào chúng ta sẽ còn nhiều cái để mà nói trong cái quá trình business coaching nha các bạn. Khi mà các bạn lấy được cái bằng GA, bằng certificate, thì đã đồng tình về cái văn hóa, cái cách thức làm việc, những cái nội dung triển khai cùng với nhau, và bạn cũng triển khai được, hành động ngay, chứ không có phải là bị nhiều vấn đề trong mình quá rồi ngồi đó chiêm nghiệm, ngồi đó suy nghĩ thì không nên. Đó, thì bạn action ngay thì sau đó sẽ mở ra nhiều cái cơ hội cho bạn, kể cả những cái cơ hội được tham gia vào trở thành partnership, được có những cái shareholder trong công ty Cam Ly Platform, thì tất cả mọi cơ hội đó đều được share cho mọi người hết các bạn ha. Rất là cảm ơn các bạn và các anh chị. Ở đây cũng có một số khách hàng rất là quan tâm. Các anh chị cứ thoải mái để mà theo cùng đi, mọi thứ nó cũng rất là đơn giản, được thiết kế mà ai cũng có thể làm được hết. Người lớn tuổi 60-70 tuổi gì cũng làm được hết, ba mẹ Cam Ly cũng làm, cũng hành động được luôn. Đó, cho nên các anh chị có thể thực hiện luôn, và các anh chị cũng có thể là dùng nhân viên của mình, cho nhân viên của mình vào học mà được đào tạo miễn phí, đúng không nào? Đó, và sẽ cùng làm với các anh chị. Rất là yêu thương và biết ơn cả nhà. Cam Ly muốn nghe một số cái câu hỏi hoặc là comment hoặc là phát biểu ý kiến. Yes. Dạ, cảm ơn chị Cam Ly rất là nhiều. Có phải lúc nãy là Nga thấy có một bạn comment là muốn phát biểu đúng không ta?
Nếu mà bạn nào đang sẵn sàng để phát biểu thì có thể bấm vào nút raise hand, nút giơ tay được không ạ? Để cho Ở Nga đây nhìn có vài rõ. câu hỏi nè, Cam Ly giải quyết trước vài câu hỏi này đi. Mình nên đặt tên page như thế nào cho hiệu quả? Thì page bạn có thể tự sáng tạo. Bạn có thể tự sáng tạo, thí dụ như là tên của bạn rồi bất động sản Hoa Kỳ, hoặc là tên của bạn rồi định cư thẻ xanh Hoa Kỳ, hoặc là vân vân, hoặc là đầu tư bất động sản thế giới, rất là nhiều cái option như vậy, nó tùy thuộc vào cái độ sáng tạo của bạn ha. Hoặc là GIA, Global, đại sứ đầu tư toàn cầu. Bạn có thể đặt tên của bạn và đại sứ đầu tư toàn cầu, rất là nhiều option. Miễn làm sao mình đảm bảo cái mục đích, cái mục tiêu của mình, đúng không ạ? Rồi, còn câu hỏi nào nữa không nhỉ? Dạ. Hiện nay là chưa ghi nhận có câu hỏi nào thêm đó chị. Ông Chính hỏi là hỏi gieo hạt gì để có thể có nhà ở Mỹ và sống ở Mỹ sớm nhất. Ok, bạn có được cái certificate GIA đi rồi chúng ta sẽ giải quyết tiếp cái câu hỏi này. Bạn nên xem lại clip mà ngày 1 và ngày 2 để bạn có cùng một cái tư duy và bạn hiểu được cái cách xây dựng thương hiệu cá nhân như thế nào, xây như thế nào để mà phù hợp với tư duy của thời đại mới, phù hợp với cái văn hóa của thế giới để mà chúng ta có thể đi ra thế giới được. Và việc của bạn ở đây là để mà giúp được cho rất là nhiều nhà đầu tư. Thì bạn giúp được nhiều nhà đầu tư thì bạn sẽ có nhà của Mỹ và có thẻ xanh Mỹ thôi. Nếu như mà bạn chưa có tiền, chưa có tài sản, còn nếu như mà bạn hiện tại đã có tài sản 2 triệu đô trở lên thì bạn làm ngay bộ hồ sơ EB-5 900.000. Vậy ha, cảm ơn. Còn câu hỏi nào nữa không nhỉ? Dạ. Vâng. Nếu Nga, chưa có đọc câu hỏi đi. Rồi bạn nào giơ tay đi. Dạ. Có một số các bạn thì hỏi về những cái nguồn để mà đăng tải cho các page của các bạn. Nguồn thông tin về sản phẩm, các bài mẫu, sản phẩm bất động sản qua những nguồn nào. Dạ. Thì cái này thì có thể là em trả lời luôn được không ạ? Ok, mời Nga. Dạ vâng, thì lúc nãy là có một bạn đã paste hết những cái thông tin đó, thì Nga sơ lược là chúng ta có rất là nhiều nguồn nha các anh chị. Thứ nhất là chúng ta có website của Imica, website của US Home. Đó là hai kênh để phổ biến những cái thông tin và kiến thức về hai sản phẩm chính của chúng ta hiện nay, đó là đầu tư định cư và đầu tư bất động sản Mỹ. Và Imica và US Home bên cạnh website thì chúng ta có kênh Facebook, có kênh YouTube, đúng không ạ? Dạ, như vậy là bài post, có kênh video, có kênh YouTube để chúng ta có video, có website để chúng ta có bài, không thiếu gì hết. Ngoài ra thì chúng ta có thể theo dõi thêm, mở rộng thông tin ra thì kênh YouTube của chị Cam Ly, Facebook của chị Cam Ly có rất nhiều thêm những cái thông tin khác nữa. Rồi chúng ta có thể chính những cái mentor của các bạn ha, chính các mentor của các bạn đều có các kênh Facebook và có các video livestream đó, thì các mentor sẽ hướng dẫn cho các anh chị và các bạn rất là chi tiết. Còn để chủ động tìm kiếm chúng ta có đầu mối chính như vậy rồi các anh chị ha. Dạ. Ở đây Jinho có một câu hỏi nè, em có một người hàng xóm đủ tiêu chuẩn nhưng em không có Facebook hoặc bất cứ gì để mà liên hệ với người hàng xóm này, em có thể về Việt Nam trực tiếp để nói chuyện với người hàng xóm này, có phải là một no. Bạn không cần đi đâu hết á, bạn ngồi ở nhà bạn chứ bạn không cần đi đâu cả ha. Trước tiên á là bạn cần phải xây cái trang của bạn. Nếu như bạn có cơ hội gặp cái người hàng xóm này thì bạn chỉ cần show cho cái người hàng xóm này cái trang của bạn để cho người ta vào, người ta like và người ta có thông tin. Hoặc là hàng xóm của bạn ở nhà ba mẹ của bạn thì ba mẹ của bạn đem cái trang của bạn đem qua cho hàng xóm đưa để mà hàng xóm của bạn like cái trang đó.
Còn nếu như mà bạn chasing bằng cách là bạn bay về Việt Nam và bạn đi gặp người ta thì người ta từ chối một tiếng no thôi, thì bạn muốn trả bao nhiêu tiền cho cái việc đó? Bạn có thể đầu tư cho một khách bao nhiêu tiền? Bạn tính toán những cái việc đó ha. Việc của bạn là làm sao để mà hiệu quả nhất, nhanh chóng nhất, và sử dụng các cái đòn bẩy tài chính một cách tốt nhất. Và nói lại rằng là chúng ta không mong rằng tìm được những vị khách quen thuộc và người thân vào lúc này. Hàng xóm cũng vậy luôn, vì hàng xóm họ chỉ xem bạn là một đứa bé chẳng đáng gì cả đối với họ, đúng không nào? Người ta không biết về bạn, người ta không thấy cái sự phát triển của bạn, và người ta không biết rằng bạn đã trở thành một GA. Khi nào mà bạn đã xây được một cái page rất là chuyên nghiệp rồi đó, thì người ta vào trong đó thì người ta mới xem và người ta sẽ đánh giá cao về bạn hơn, thì lúc đó mới có hiệu quả để bạn bắt đầu tiếp cận để mà nói chuyện. Còn vào thời đại này thì cái sự sale trực tiếp, có nghĩa là gọi điện chị ơi chị hỡi, thì gần như là 99% là bạn đã bị từ chối rồi. Những người thành công họ không có thời gian để họ nghe bạn, cho nên thu hút những người thành công là phải thu hút inbound marketing. Bạn nào kiếm cuốn sách đó đọc nha, có cuốn sách inbound marketing được dịch ra tiếng Việt rồi đó, bạn nào đánh vào giúp đây, ở trên bàn có luôn inbound marketing nha. Đó, để mà thu hút thế giới về với bạn trong môi trường trực tuyến nha. Ở trên đây cũng hướng dẫn là tạo Facebook và YouTube nha các bạn. Nhưng mà không phải là đợi bạn đọc xong cuốn này bạn mới action nha, mà là bạn nào muốn hiệu quả thì phải action ngay lập tức, chứ không còn cái gì nữa để cho bạn phải nghiên cứu và nghiền ngẫm cả nha bạn. Cơ hội tuyệt vời nhất là bạn đã có rồi. Ok, rất là tuyệt. Có câu hỏi nào nữa không nha? Rồi, em có thấy dạ, em có thấy bạn Phạm Thị Nhạn có giơ tay đó chị Linh. Ok, thì bạn Nhạn đã sẵn sàng phát biểu đúng không ạ? Thì Nga sẽ mở mic cho bạn ha. Nga mở mic đi. Dạ. Bạn Nhạn là có thể phát biểu được rồi đó. Mình đã sẵn sàng chưa ha? Rồi mời Nhạn. Nhạn có thể nói được rồi đó. Còn bạn nào muốn phát biểu nữa không? Mở sẵn cho các bạn luôn đi. Ôi dạ thôi. Ôi dạ thôi. Ok, kinh doanh phải dũng cảm nha các bạn. Kinh doanh là phải can đảm, và có can đảm thì mới có thể kinh doanh. Mình muốn cái gì mình cũng muốn hết trơn á. Nhưng mà nói làm thì chưa biết. Có bạn Nguyễn Thành có hỏi đó chị. Hỏi thêm là về xây page thì các vấn đề tạo niềm tin, định vị, Google Maps, website vân vân, trên page mình làm như thế nào? Bạn tạo page trên Facebook rất là đơn giản ha. Bạn có thể lấy cái địa chỉ nào của Emika hoặc là địa chỉ của mentor của bạn để mà bỏ lên đó. Hoặc là bạn nói là chưa có địa chỉ cũng được, không sao, vì bây giờ online rồi người ta có thể là có địa chỉ tất cả mọi nơi. Rồi đó, và trên đó có yêu cầu một trang website nữa. Bạn nào có khả năng thì có thể làm website luôn. Làm website thì bây giờ cũng rất là nhanh chóng, một ngày thôi là bạn có website rồi. Làm website là một ngày 2 ngày thôi nha bạn, chứ đừng có đi xây cái website vài ngàn đô nhé. Chúng ta không có yêu cầu cái điều đó. Thì bạn có thấy rằng là chúng ta được hướng dẫn để mà kinh doanh từ 0 đồng rất là hiệu quả, và làm ngay và luôn. Chúng ta được đánh giá cái độ hiệu quả của chúng ta từ cái việc hành động, chứ không phải là từ những cái gì đó khác. Từ những cái hành động. Và có những người họ học rất là nhiều, họ tư duy rất là nhiều, họ lấy bằng cấp rất là cao, và họ không làm được những cái điều mà họ mong muốn. Đó là cái điều đáng tiếc. Nên
chúng ta đang có một cái lợi thế, một cái cơ hội. Ở đây cũng có một số anh chị bạn cũng học rất là nhiều, thì chúng ta hãy để cho mình rỗng đi, mình biến thành một cái ly rỗng thì mình mới có thể chứa nước vào được. Và đây là cái cơ hội để cho bạn chứa những cái điều tinh hoa, tinh túy của nhân loại, của thời đại mới. Bạn hãy đổ đi tất cả mọi thứ mà bạn đã có. Đổ đi tất cả mọi thứ mà bạn đã có, cho dù bạn có là đại học, tiến sĩ, thạc sĩ, cho là gì đi nữa, thì bạn hãy đổ hết đi. Và bạn cho cái mới này vào và action ngay. Nếu bạn không action thì xem như là bạn fail. Nó là như vậy. Môi trường kinh doanh không phải là ngồi đó để chiêm nghiệm, không phải ngồi đó để nghiên cứu. Đúng không nào? Nên đây là một cái cơ hội để cho bạn bước ra toàn cầu. Và bạn nắm được cái cơ hội này thì chúng ta sẽ cùng nhau tỏa sáng. Bạn không nắm thì chúng ta cũng tỏa sáng. Ok. Còn ai nữa không nào? Dạ. Em nghĩ là mình không nắm là người khác sẽ tỏa sáng ngay. Mình hết cơ hội nhanh lắm. Bạn nắm thì chúng ta cùng tỏa sáng, bạn không nắm thì chúng tôi tỏa sáng trước bạn. Dạ. Và Ok. dạ. Dạ, rất là tuyệt vời đúng không các bạn? Vậy thì chúng ta có thể trở lại ngay cho các bạn cái phần action thiết thực đầu tiên, đó là các bạn sẽ thực hiện bài test, đúng không ạ? Yes, vâng. Các bạn đang ở đây đúng không ạ? Các bạn có một chúng ta có thể là nghe một ý kiến cuối cùng được không ạ? Có bạn Chí Huỳnh giơ tay muốn phát biểu. Ok, yes. Cam Linh muốn nghe một số lời phát biểu. Vâng, có bạn Chí. Ok, good. Dạ, vâng. Rồi, Nga xin mời bạn Chí Huỳnh. Bạn Chí Huỳnh có thể phát biểu được rồi ạ. Nói đi bạn. Hello bạn Chí Huỳnh, bạn có nghe rõ không ạ? Dạ, có vẻ như là chưa sẵn sàng để chia sẻ. Dạ. Ok, vậy Cam Ly trả lời câu hỏi dùng. Dạ, như vậy thì với phần câu hỏi thì có lẽ là chúng ta có thể ưu tiên sau ha. Chúng ta sẽ để sau một chút, bởi vì bây giờ là 11:30 thì nghĩ là chúng ta sẽ tập trung để action phần đầu tiên, đó là cái nhỏ nhất nhưng mà là cái bước đầu tiên trong cái hành trình của chúng ta, đó là làm bài test, đúng không ạ? Dạ, vâng, rất là cảm ơn chị Cali. Em biết Cali viết tâm trạng của mọi người. Jinho nói mọi người đứng hình 2 giây. Ok, Cali hiểu là mọi người đứng hình. Vì Cali cũng đã từng làm cho tỷ phú của Mỹ đứng hình. Nha bạn. Tỷ phú hỏi những câu mà không mà Cali giải quyết một cái một ra thì làm họ cũng đứng hình luôn. Đó. Thì ok, cũng good, rất là tốt. Bạn biết rằng là bạn đang đi theo một tập đoàn tuyệt vời nhất, và cái sự tuyệt vời nó bạn sẽ còn có thời gian để mà bạn khám phá thêm nữa, cho nên bạn đang được đứng trên vai người khổng lồ đó, và bạn đang được nắm tay để mà kéo đi. Bạn hãy tận dụng ngay cái cơ hội này. Như vậy Cam Ly chúc mọi người làm bài test cho thật là tốt, nghiêm túc vào. Những ai mà chưa có bài thu hoạch đầy đủ thì chúng ta vẫn còn cái thời gian để cái bài thu hoạch, và tuần sau chúng ta sẽ tiến hành tặng certificate cho tất cả những bạn nào đạt